Hôm nay tôi chia sẻ các cái lợi điểm nào của sản phẩm tiếng Anh online sẽ hút khách hàng mạnh mẽ trong mùa dịch. Tình hình á, là tôi thấy rất là nhiều trường Anh ngữ đang rao bán và rất là nhiều trường bắt đầu thanh lý bàn ghế bảng vân vân. Đây thực sự là một cái thời điểm khó khăn cho các cái trường Anh ngữ. Những cái trường mà đang còn cầm cự thì chuyển qua cái hình thức là dạy online để phù hợp với cái tình hình thực tế là không biết khi nào sẽ kết thúc dịch, và kết thúc rồi phụ huynh có an tâm cho con đi học, tụ tập học nơi đông người hay không. Cho nên thực sự cái hình thức học online là một cái giải pháp linh hoạt và khôn khéo, và cũng là tất yếu nếu như mình không muốn các cái kế hoạch đào tạo bị đảo lộn, không thể nào kiểm soát được. Vậy thì vấn đề ở đây là một số trường đang chuyển sang hình thức dạy online rất là giản dị và đơn thuần. Trường vẫn giữ nguyên cái nội dung của giáo trình khi mà học trực tiếp, chỉ có thêm cái công cụ là dạy online, thay đổi học ở trường thành việc học ở nhà, chỉ vậy thôi. Thì chúng ta sẽ phân tích để khai thác thêm các cái điểm lợi thế đến từ khách hàng, đến từ sản phẩm, đến từ người dạy, để giúp cho trường mình tăng thêm cái năng lực cạnh tranh nha. Đầu tiên thì chúng ta nói đến cái lợi điểm đến từ khách hàng. Trong cái thời điểm giãn cách dịch như thế này thì tất cả các trường phải dừng cái việc tụ tập đông người để dạy học lại. Và cái tâm lý của học viên cái tình hình của học viên là học viên có cái thời gian rảnh để học online. Học viên ngồi ở nhà và cảm giác rất là stress và cảm thấy là ì ạch, cần phải giải tỏa cái năng lượng, nhưng mà họ lại không có cái nơi để practice tiếng Anh và thiếu cái môi trường để thực hành. Còn đối với phụ huynh thì họ có cái tâm lý là lo lắng khi mà tụ tập học sẽ tăng cái nguy cơ lây nhiễm, và đặc biệt họ lo lắng là không có nơi ôn luyện cái chương trình sách giáo khoa, sợ con mình quên kiến thức hay là ảnh hưởng, đặc biệt là đối với những cái trẻ mà chuẩn bị chuyển cấp. Vậy thì thiếu người dạy kèm cho các cái mục đích phụ đạo, học thêm, thì đây cũng là những cái nỗi sợ lớn của phụ huynh. Vậy thì khách hàng có nỗi sợ thì sẽ có phát sinh nhu cầu, mà có phát sinh nhu cầu thì chúng ta có cái cơ hội để bán hàng. Quan trọng là sản phẩm của chúng ta phải đáp ứng và giải quyết được cái nỗi lo của khách hàng. Vậy thì bây giờ chúng ta nói đến lợi điểm đến từ sản phẩm. Tôi tạm gọi cái sản phẩm mà trường bán trước dịch là sản phẩm A, và bối cảnh của chúng ta khi bán cái sản phẩm A đó là trong tình trạng không dịch, học trực tiếp, khách hàng đến trường để học. Rồi bây giờ chúng ta coi cái bối cảnh hiện nay là có dịch, không đi học trực tiếp, khách hàng học ở nhà. Hai bối cảnh này khác nhau đúng không các anh chị? Và cái bối cảnh mới này cần một cái sản phẩm mới là A phẩy hoặc là B để đáp ứng các cái tiêu chí cạnh tranh sau. Thứ nhất, đây phải là một sản phẩm online, bởi vì sản phẩm online này mang lại cho khách hàng cái cảm giác an toàn hơn khi mà không có tụ tập học trong phòng kín bưng với máy lạnh. Thứ hai nữa, cái đặc tính tiếp theo, tiêu chí cạnh tranh, là cái sản phẩm online này cần phải giúp cho học sinh giải stress, fun và không có nặng quá về ngữ pháp, ví dụ như 20% về lý thuyết thôi, còn 80% về thực hành. Cái tiêu chí thứ ba đó là giúp ôn luyện nội dung sách giáo khoa, ví dụ như luyện đề thi, đặc biệt cho các cái em học sinh chuẩn bị chuyển cấp, sinh viên chuẩn bị ra trường. Vậy thì, và cái thứ tư là tiêu chí nữa là tiêu chí 1 kèm 1 cho phụ đạo hoặc là cho học thêm. Nếu như mà trường có kinh phí thì mình có thể mua các cái sản phẩm mới hoàn toàn. Trong trường hợp mà kinh phí mình hơi eo hẹp thì cái bộ phận đào tạo chuyên môn của anh chị có thể customize một phần cái nội dung dựa trên cái sản phẩm hiện tại. Và chúng ta lưu ý là sản phẩm mới này nó sẽ phục vụ cho cả khách hàng hiện tại và khách hàng mới. Và sản phẩm mới này cần được nhìn nhận là một cái sản phẩm độc lập chứ không phải là một cái sản phẩm thế thân.
Và để deliver cái sản phẩm mới trong cái môi trường online giới hạn cái sự tương tác này thì chúng ta cũng cần phải xem xét đến một cái yếu tố cạnh tranh thứ ba, đó là người dạy. Và đây cũng là cái lợi điểm của những ai mà nếu đạt được các cái yêu cầu tiêu chí này. Rồi, rất là nhiều trường đang gặp bỡ ngỡ khó khăn trong cái việc là giai đoạn đầu triển khai các cái giảng dạy trực tuyến. Nó không chỉ là về công nghệ mà còn về cái năng lực và phương pháp giảng dạy của giảng viên. Đặc biệt là giáo viên giảng viên họ quen với các cái phương thức giảng dạy có tương tác giữa thầy trò trên lớp. Cho nên á, cái sự thay đổi này sẽ làm cho họ lúng túng khi mà triển khai. Anh chị ha. Như vậy thì các cái phẩm chất và năng lực của giáo viên giảng viên giảng dạy sản phẩm mới này cần phải đạt đến các cái yêu cầu cạnh tranh sau đây. Thứ nhất là am hiểu về cái định dạng trực tuyến, tránh cái tình trạng lóng ngóng mất cái thời gian thiếu chuyên nghiệp và sử dụng được hết các cái công cụ và chức năng mà giúp tăng cái hiệu quả của buổi dạy học. Yếu tố thứ hai là năng lượng, phải thật là sự là năng lượng trong giọng nói và khuôn mặt. Yếu tố thứ ba cần thiết đó là thiết kế được cái bài giảng và tài liệu khóa học. Cụ thể ở đây là mình thiết kế đa dạng được các cái hoạt động tương tác tại chỗ qua màn ảnh với học sinh khi dạy. Yếu tố thứ tư là lượng kiến thức và kinh nghiệm thực tiễn phải phong phú dồi dào để trả lời những cái câu hỏi của học viên. Thậm chí là có một số cái câu hỏi ngoài chương trình. Rồi, yếu tố thứ năm là mình thường xuyên thông báo các cái thời hạn của các cái hoạt động tới học viên, giúp cho học viên chủ động hoàn thành cái bài tập và có những cái phản hồi tích cực kịp thời với học viên. Yếu tố thứ sáu, đây là một yếu tố cực kỳ quan trọng nha, đó là cái khả năng chia sẻ và thấu cảm. Bởi vì á, cái sự tương tác giao tiếp ở đây là gián tiếp, cho nên chủ yếu thông qua bàn phím, nên là người học rất là khó để hiểu được các cái ý tưởng cũng như cảm xúc của giáo viên khi trao đổi cùng họ. Cho nên cái tính kiên trì và cái khả năng đọc suy nghĩ cảm xúc thông qua cái khuôn mặt, thông qua giọng nói, thông qua ánh mắt của học viên được đánh giá cao ở những người mà giảng dạy cái chương trình trực tuyến này. Tôi nhớ có một cái câu rất là hay, đó là chong trống trên cái đỉnh tháp dù làm bằng sắt thì cũng sẽ gãy trong gió bão nếu nó không hiểu được cái nghệ thuật xoay theo chiều gió. Thì hy vọng là ba cái điểm lợi thế đến từ khách hàng, sản phẩm và người dạy giúp trường anh chị tăng thêm cái năng lực cạnh tranh và kích thích khách hàng mua hàng.